Vậy là chúng ta chia tay nhau, còn gì nữa đâu em bước đi. Và người khóc chi vì em đã nói chia tay mà người cần phải khóc chính là anh. Rồi khi mất anh em mới hiểu được tình yêu của anh như thế nào. Và anh sẽ không như người ta nói yêu em nhiều, vì anh chỉ yêu bằng con tim. Và chỉ khi em